ba. Lạy cha chúng con ở trên trời, danh cha được tôn thánh, nước cha được đến, ý cha được nên ở đất như trời, xin cha chúng con hôm nay đổi hành nước ngài, xin cha tha tội chúng con như chúng con tha kẻ phạm tội mình của chúng con, xin cha để chúng con bị cám dỗ mà cứ chúng con phải được ác, vì nước quy như thế người thủ cha đời đời vô cùng. Amen. Tôn vinh chân thần nguồn ơn vô đối, dưới đất chúng con cùng hát khắp nơi, trời cao cũng chung ca ngợi bà.